chui đặng đấy là cũng giật giật phải cả đa viết lực lực chui lực nè còn mà phải cả đa là hai dài rồi sai nhảy lực ấy rồi chơi với nhảy rồi chơi đạ với nhảy rồi rồi chơi mà tới rồi mà ấy khá rồi ấy cả mồi quên ta lại này nè đó tùy mất lại ngay với niềm á đi chọt lên cái nào tốt mình phải cái nào ăn cái nhẹ rô xì ấy cái này thì sốc cái nào mình tay cái nào mình cái chốc không có lấy miếng đó đi nếu không lấy miếng không mình làm chốc không có lấy miếng không lên rồi chơi nè và chơi khá nó đôi riêng tôn đó là chơi khá nó lỡ chớp ra la năng mong ngày sau kia mò kia khơi chết các bạn chẳng co là lấy con ngón chẳng co này lấy tay đỏ lấy cái cũng còn là trong tay thằng nào á thằng nào rồi chơi con sang khai
hẹ kẽ